Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong tinh nghịch ở những tập gần nhất, sau khi Vương Lâm trở về từ động phủ Tiên Đế, anh ấy đã liền phát hiện ra hổ bào đã mất tích. Thế nhưng, mặc dù biết hổ bào vẫn còn sống, dùng thân thức phủ khắp nơi này, Vương Lâm vẫn không hề phát hiện ra hắn. Đến lúc này, trong lòng Vương Lâm liền dấy lên một sự nghi hoặc. Thế nhưng, anh ấy cũng không biết được hổ bào đã được một kẻ lạ mặt cứu đi, đó chính là Tán Ma. Tuy nhiên, kẻ cứu hổ bào lại chẳng tốt đẹp gì, Tán Ma chỉ lợi dụng hổ bào, kẻ phản bội để làm công cụ cho hắn mà thôi. Đến đây chúng ta tự hỏi, Tán Ma là ai? Tại sao hắn ta lại cứu hổ bào? Thêm vào đó, thực lực của kẻ này cũng rất mạnh, vì sao lại muốn lợi dụng một kẻ như hổ bào? Hơn nữa, sau khi phát hiện ra Tán Ma muốn lấy mạng mình, Vương Lâm lại để hắn ra thoát khỏi tay mình. Liệu rằng trong đó có điều bí ẩn gì? Vậy thì ở video này, chúng ta cùng nhau tìm hiểu một chút các bạn nhé! Đầu tiên, phải nhắc tới lai lịch của kẻ này. Theo mình tìm hiểu được, Tán Ma là một trong cửu đại tán ma dưới trướng Cổ Ma Tháp, tàn hồn của Cổ Ma Chi Chủ, kẻ đã từng giao chiến với Tiên Đế Thanh Lâm. Năm xưa tại Yêu Lăng, Cổ Yêu Bách La và Cổ Ma Tháp muốn đoạt xác Tiên Đế Thanh Lâm khi ông bị trọng thương. Đáng tiếc, khi Thanh Lâm Tiên Đế thi triển đại pháp, ông đã phân tách khí tức cổ yêu thành 9 đạo, tạo thành Thiên Yêu Cửu Quận ngày nay. Đồng thời, Cổ Ma Tháp thì bị ông phong ấn trong động phủ Tiên Đế, tranh đoạt thân thể với Thanh Lâm Tiên Đế suốt ngàn năm, Tán Ma cũng bị cuốn vào trận chiến đó. Hơn nữa, Tán Ma khi đó vốn đã sắp bỏ mạng, nhưng nhờ ngàn vạn năm dưỡng hồn, cuối cùng hắn ta đã khôi phục bản lĩnh đến âm hư cảnh. Thế nhưng, Tán Ma vì sao lại muốn lấy mạng Vương Lâm? Để trả lời cho câu hỏi này, chỉ có một đáp án duy nhất, đó chính là vì Tán Ma muốn khôi phục sức mạnh. Và để làm được điều đó, Tán Ma cần nuốt nguyên lý tiên trong người những tu sĩ vừa bước vào vấn đỉnh. Vương Lâm chính là một trong số tu sĩ phù hợp nhất. Phải biết rằng trước đó, trong suốt mấy vạn năm, 10 người bước vào Yêu Lăng thì 9 người bị hắn cắn nuốt. Và để phát hiện ra những tu sĩ phù hợp, Tán Ma luôn dùng tàn hồn để theo dõi tu sĩ ngoại lai. Khi Vương Lâm trong cuộc chiến Thiên Yêu Quận, anh ấy đã bộc phát ý cảnh dẫn xuống thiên kiếp. Nếu vượt qua, Vương Lâm chắc chắn sẽ bước chân vào cảnh giới vấn đỉnh. Đây cũng chính là món ăn ngon mà Tán Ma luôn chờ đợi. Tuy nhiên, ngay khi Vương Lâm sắp bỏ mạng dưới thiên kiếp, Tiên Đế Thanh Lâm đã cảm ứng được cốt thần khí trên người Vương Lâm, nên ông đã trực tiếp ra tay giúp nam chính vượt kiếp để đổi lấy cơ hội thoát ra khỏi Yêu Lăng. Tiếp theo, khi Vương Lâm nhận được vấn đỉnh chi tinh bế quan 10 năm sắp đột phá, Tán Ma dùng một tia hồn lực tiến vào muốn lấy mạng anh ấy. Thế nhưng vào lúc đó, Vương Lâm đã kích phát chiến lược nhờ sinh huyết quả. Sau đó, anh ấy thi triển Hoàng Tuyền chỉ đánh nát hoàn toàn tàn hồn Tán Ma. Thế nhưng, Vương Lâm vẫn chưa tha cho hắn. Điều này cũng bởi, từ xưa đến nay, Vương Lâm trong đầu chỉ có một hướng đi duy nhất, đó là kẻ nào hại mình nhất định phải lấy mạng kẻ đó. Bởi vậy mà Vương Lâm lần theo dấu vết, anh ấy liền một đường xông thẳng tới cổ chiến trường nơi Tán Ma ẩn thân. Đến đây, Tán Ma không muốn tự tổn hao lực lượng đã tích cóp hàng vạn năm, hắn đã sai hổ bào và một lão già hầu cận mang cổ ma giáp xuất chiến. Khi gặp lại Vương Lâm, hổ bào đã luyện được hơn 1 vạn úp hồn phách, cùng với đó, bên cạnh hắn còn một lão già mang cổ giáp tu vi vấn đỉnh hậu kỳ. Lần chiến đấu này, hổ bào vô cùng tự tin, nhưng chỉ một điểm sơ hở, đó là khi xưa trước khi dạy hổ bào luyện hồn thuật, Vương Lâm đã cố ý để lại trong luyện hồn thuật một ấn ký. Bởi vậy, khi hổ bào triển khai luyện hồn thuật, hắn ta liền bị Vương Lâm thu lại toàn bộ hồn phách mà mình đã tích cóp bấy lâu nay. Chưa hết, sau khi thu lại toàn bộ hồn phách, Vương Lâm lại chỉ để sót một hồn phách. Sau đó, anh ấy dùng chính hồn phách đó đấm nổ thân thể hổ bào. Đồng thời, anh ấy còn tóm được lão già đi cùng, ép hắn khai ra cách dùng huyết hồn đan. Thế nhưng, lão già kia rất ngoan cố. Đáng tiếc, Vương Lâm không dễ chơi như vậy. Cuối cùng, Vương Lâm tự bạo khiến hắn ta phải bỏ mạng. Đồng thời, khi Vương Lâm tự bạo, Cổ Ma Tháp nơi Tán Ma đặt linh hồn làm trung tâm cảm ứng đã bị nổ tung. Phải biết rằng, Cổ Ma Tháp chính là mắt trận, điểm trấn áp Yêu Lăng, ngọn nguồn giúp tàn hồn của hắn bao phủ toàn bộ Thiên Yêu Cửu Quận. Tháp tan, hắn mất đi toàn bộ khả năng dâng lưới câu tu sĩ về nuốt, nên hắn phải truy sát Vương Lâm cho bằng được. Thời điểm đó, Tán Ma truy sát Vương Lâm suốt mấy ngày đường đến gần Thiên Yêu Thành, thì bất ngờ Thanh Lâm Tiên Đế xuất hiện. Ngay sau đó, Tán Ma cùng Tiên Đế Thanh Lâm giao chiến 10 ngày 10 đêm. Cuối cùng, Tiên Đế Thanh Lâm đã trấn áp được hắn. Tiếp theo, tàn hồn Tán Ma bị Vương Lâm phong ấn vào túi trữ vật. Giờ khắc ấy, cấm chế của Vương Lâm kết hợp với phong ấn của Cổ Yêu Bách La, Tán Ma không có đường nào chạy thoát nữa. Tuy nhiên lúc này, Vương Lâm cũng không thể hoàn toàn luyện hóa Tán Ma vì thực lực còn chưa đủ. Tiếp theo, khi Vương Lâm từ thập phương chi địa đến La Thiên Tinh Vực, anh ấy đã đụng phải Liễu Mi. Khi đó, Liễu Mi bị một kẻ là Huyễn Vô Tình muốn dùng thiên phách đạo trong cơ thể nàng để hoàn thiện công pháp của hắn. Tuy nhiên vào lúc đó, Liễu Mi lại luyện đứa con của Vương Lâm thành oán anh khiến thù hận dâng tận trời. Sau đó, Vương Lâm xông đến báo thù. Đáng tiếc, trận pháp này quá mạnh, bất đắc dĩ, Vương Lâm đành phải trao đổi điều kiện với Tán Ma. Nếu Tán Ma giúp phá trận, Vương Lâm sẽ thả tự do cho hắn. Và tất nhiên, Tán Ma đồng ý. Trong trận chiến đó, Tán Ma ký chủ vào thân Vương Lâm phối hợp với khôi lỗi âm hư cảnh, cuối cùng đã phá tan đại trận, ép Huyễn Vô Tình phải bỏ mạng.
Đến đây, Vương Lâm giữ lời, anh ấy giải phong ấn và trả lại tự do cho tán ma. Có thể nói, đây cũng là một kẻ rất may mắn, mặc dù truy sát Vương Lâm nhưng cuối cùng vẫn giữ được mạng sống. Các bạn có thông tin gì của tán ma hay không? Cùng bàn luận phía dưới nha. Video đến đây là hết. Review 5 phút xin chào và hẹn gặp lại.